Hello, xin chào anh em và các bạn. Không biết là ngày nghỉ lễ vừa rồi của anh em như thế nào ha. Hôm nay mình quay cái clip này là ngày 3 tháng 5. Có nghĩa là hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ lễ 4 ngày. Ngày mai thì chờ mọi người chắc sẽ trở lại với công việc thường ngày. Thì hôm nay có một chút xíu, một chút cái vấn đề mình có thể nói của nó cũng như là một trong những cái vấn đề cũng nghiêm trọng nhất của xã hội hiện tại bây giờ mà mình muốn đề cập tới, cũng như nội dung chính của cái clip của ngày hôm nay. Và cái nội dung chính của cái clip ngày hôm nay đó chính là kẹt xe. Thì vì sao mà mình nghĩ tới cái vấn đề kẹt xe này hả các bạn? Thì như là cái ngày nghỉ lễ cỡ hai ngày về trước á, có là cái ngày chiều ngày 29, chiều tối ngày 29 với nguyên một ngày 30 tháng 4. Thì hai ngày đó nó xảy ra cái hiện tượng là kẹt xe toàn bộ diện rộng ở những cái cửa ngõ ra vào của Sài Gòn. Dạ không có xe về, bữa nay là 30 lễ gần 30 tháng 4 rồi đó, không có xe về. Rồi giờ mình giải quyết sao ạ? Rồi tự đi về lấy xe con về. Giờ vé bán hết rồi, cho chiều 10 mới có vé lại. Có mua 2 bữa trước cũng không có luôn. Về còn xe nhỏ quá. Xe nhỏ bây giờ ở ngoài nó cũng kẹt quá trời luôn. Thì nghỉ lễ về thăm quê thôi. Em không có đặt vé, em vô đây em nghĩ là bình thường thì mua vô đây mua thôi, nhưng bữa nay quá đông rồi. Em phải đợi từ 7 giờ tới giờ, rồi 6 giờ tới giờ mới mua được. Vé thì ghế thì hết rồi, em phải chịu khó ngồi ở dưới ghế sau, ngồi ở dưới nữa, chứ không được ngồi trên ghế nữa. Các tuyến đường hiện giờ hết vé. Biết là chị đến mua vé từ khi nào ạ? 7 giờ rưỡi tới giờ nhưng mà chắc này khoảng 11, 12 giờ rồi. Chưa có vé. Đi về tính không về nhưng mà có chuyện về đột xuất. Rồi quên vụ bữa nay ngày lễ á. Đông quá. Lo cho con ở nhà đang bệnh, mình cũng luôn về nhà gấp lận lo cho nó. Chắc cũng phải đợi xe tiếp. Em mới ra đây mà mua vé thì hết vé, mà có vé đi Cà Mau tới chiều, còn mấy vé kia không biết. 5 giờ chiều mới có vé. Là chị em đặt vé bên xe tí bên kia. Rồi em đưa bảnh rồi 8 giờ tối em mới lên xe. Xếp hàng khoảng nửa tiếng mà chưa có mua được vé. Cái nơi em chuẩn bị về thì giá vé lên khoảng 10 mấy nghìn. Từ 57 mà lên thành 75. Dĩ nhiên là phải đông hơn rồi. Thì, năm nay thì cái thấy năm rồi thì nó vắng rồi, năm nay ok, năm nay đông rồi, quá đông. Nhiều hơn, hồi nãy có lực lượng đã kẹt xe thôi, nãy giờ kẹt xe dữ lắm.
Mới ra ca làm việc á nên tranh thủ về luôn, về sớm. Chứ giờ tới tối thì giao thông nó cũng đông như nhau à. Thì hôm nay so với mọi bữa thì nó sẽ đông hơn, kẹt hơn. Đường về quê trễ hơn, đông di chuyển được cũng không tới nỗi là kẹt cứng. Có khúc đèn xanh đèn đỏ thì hơi kẹt xíu. Bình thường thì mình sẽ về quốc lộ, còn này mình chia ra tẻ để về cho nó đỡ hơn. Giao thông thì nó quá đông đi, mình phải chọn đường khác để mình đi. Vẫn kẹt nhưng mà vẫn di chuyển xe đi được. Do xe đông quá mình nhóm xe chọn đi theo đường tắt. Tại em rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh được khoảng gần 3 tiếng rồi. Và trình của em thì hiện tại đi về Sa Đéc, Đồng Tháp. Hiện tại thì đang ở chỗ Tiền Giang mà đoạn vừa qua Long An á, thì đoạn này nó đang kẹt khoảng hơn 45 phút rồi. Có những lúc là đứng yên khoảng 10-15 phút luôn. Chưa, đây là lần đầu tiên mà kẹt nặng như vậy. Hiện tại xung quanh là kẹt cứng luôn, xung quanh là toàn là xe không còn thấy được đường. Tiền Giang từ hồi 3 giờ rưỡi tới giờ. Xe nó cũng nhích được chứ nó không có đứng chỗ. Thì vì sao mà nó có cái hiện tượng bị quá tải mà dẫn tới kẹt xe hàng chục tiếng liền cho những cái cung đường ngắn, ví dụ như Sài Gòn đi ra Vũng Tàu cũng kẹt, Sài Gòn đi về Tiền Giang hay là hướng miền Tây một chút xíu cũng kẹt. Và kẹt cực kỳ nghiêm trọng nhất đó chính là Sài Gòn đi Đà Lạt hướng ngay chỗ chân đèo Bảo Lộc, đường quốc lộ 20 các bạn. Rất là nhiều các clip cũng như các anh bác tài cũng như các tài xế bạn hữu đường xa đều đăng những cái clip mà xung quanh toàn là kẹt xe lên mạng xã hội để chia sẻ cho những anh em sắp sửa đi cái tuyến đường đó để lựa chọn những cái tuyến đường tránh. Và phải nói là kẹt xe cực kỳ nghiêm trọng trong trong 2 ngày hôm đó các bạn, chiều tối ngày 29 và nguyên ngày 30 tháng 4. Vậy chúng ta sẽ nhìn lại một số vấn đề, thậm chí là Phương và các bạn cùng nhau phân tích. Phương đưa ra những cái góc nhìn, ý kiến của Phương để cho các bạn nhìn nhận ra rằng chúng ta phải tìm hiểu nguyên nhân vì sao và tại sao trong những cái ngày đó. Thì có rất nhiều cái ý kiến là một phần ý kiến trái chiều ở trên mạng xã hội cho rằng tại sao không đi ngày thường, tại sao không đi chơi ngày thường mà lựa những cái ngày lễ đi chơi. Tại sao cứ hùa theo đám đông để đi những cái ngày đó chi cho kẹt xe, nào có chơi bời được gì đâu, tiêu tốn nhiều tiền hơn mà không có được thoải mái mà còn gọi là hành xác. Thì ở cái góc độ này nó có rất nhiều cái mà mình không đặt mình được vô trường hợp của người ta. Phương nhìn thấy ví dụ như là làm sao mà chúng ta sẽ có được cái kỳ nghỉ dài, một cái kỳ nghỉ mà nó được 4 ngày mà tất cả các thành viên bạn bè hay tất cả các thành viên gia đình mà cùng điều nghỉ để được đi chơi trong cái chuyến đó. Đó là cái thứ nhất. Người ta muốn được đi chơi chung với nhau, người ta muốn cả gia đình được đi chơi chung với nhau trong một cái kỳ nghỉ dài 4 ngày đó. Và cái thứ hai là hiện tại bây giờ cái việc mà người ta có điều kiện nó đã tăng lên so với hồi xưa rất nhiều. Ở đây điều kiện là sao? Là người ta sở hữu phương tiện ô tô riêng, xe hơi riêng, người ta chịu chi hơn về cái mặt về cái mảng du lịch của người ta. Và thêm một cái yếu tố nữa là từ hồi đầu năm tới giờ, thậm chí là từ năm 2020 cho tới đầu năm 2021
thì như các bạn biết là cả thế giới vẫn đang gồng mình chống với cái con dịch Covid-19. Nó vẫn chưa có nguôi ngoai. Thì cái việc mà người ta không được đi du lịch người ta không được đi du lịch trong một cái khoảng thời gian năm 2020 tới đầu năm 2021 nhiều ở nhiều nơi vì tình hình dịch bệnh. Thì bây giờ nhưng với cái kỳ nghỉ dài 4 ngày nên người ta lựa chọn những cái cung du lịch nó ngắn ở xung quanh của Sài Gòn để người ta đi và người ta về cho nó lẹ ha. Thì ở xung quanh Sài Gòn á, thì nó có hai chiều hướng thường cho các bạn đi du lịch. Đó là một là lên núi, hai là xuống biển thôi. Ở ngoài biển thì các bạn sẽ có những cái cung như là Vũng Tàu, Phan Thiết, Mũi Né, Nha Trang. Lên núi thì các bạn sẽ chỉ có duy nhất Đà Lạt thôi. Đà Lạt, Bảo Lộc. Đó là cái cung đường mà những cái nơi địa điểm du lịch về núi. Còn về miền Tây đa số là các anh chị em, các em học sinh hay là các bạn là đi lên Sài Gòn đi làm. Nên các bạn muốn 4 ngày đó có thể về quê để cùng chơi, vui chơi, nghỉ ngơi ở gia đình thôi. Chứ về mảng du lịch thì ở miền Tây nó không có phát triển. Nên không có cái gì gọi là du lịch ở miền Tây hết đó các bạn. Ở kẹt xe ở những cái cung đường miền Tây là do người ta muốn về nhà. Người ta muốn về nhà, về với gia đình thôi. Còn hướng miền Đông là cái hướng mà dành cho rất là nhiều các bạn mà đang sinh sống và làm việc ở Sài Gòn đều muốn đi du lịch, là chọn hướng đi miền Đông nhiều hơn. Thì đó chính là những cái mà nhu cầu cũng như cái mục đích của những cái của các bạn khi mà sống và ở Sài Gòn. Nhưng mà khi mà tới một cái ngày nghỉ lễ dài, các bạn đều có những cái lựa chọn, đó là đi du lịch hoặc là về nhà để nghỉ ngơi, thăm gia đình. Đó là hai cái mà mục đích chính của những người mà sống làm việc ở Sài Gòn. Còn trở lại cái vấn đề cái nguyên nhân kế tiếp mà nó cũng khiến cho cái phần mà kẹt xe nó trở nên nghiêm trọng hơn, và có thể nói đây là cái phần mà mấu chốt của vấn đề, là hiện tại bây giờ ở Sài Gòn mật độ dân số nó đã ngấp nghé ở ngưỡng 10 triệu dân rồi các bạn. Đây có thể nói là thành phố đông dân nhất nước Việt Nam. Tuy nhiên về cái cơ sở hạ tầng mà để phục vụ cho cái nhóm dân số 10 triệu dân ở trong Sài Gòn nó đang càng ngày càng teo tóp lại. Ngoài cái tuyến đường chính quốc lộ 1 xuyên suốt qua Sài Gòn, từ miền Đông xuyên suốt, từ hướng ngoài Bắc xuyên suốt qua Sài Gòn để xuống dưới miền Tây, thì cái tuyến đường đó, cái tuyến đường quốc lộ 1 mà để đi xuống về miền Tây thì bây giờ nó đang nằm ở cái tình trạng là xuống cấp, cực kỳ xuống cấp. Chuyện này nó sẽ không xa lạ gì đối với các bác tài thường hay đi với cái cung đường quốc lộ 1 khi mà để về các tỉnh ở miền Tây. Đó là trường hợp về cái tuyến quốc lộ 1. Thì để giảm bớt lưu lượng cho cái tuyến quốc lộ 1 đó thì ở Sài Gòn nó có hai tuyến cao tốc. Một tuyến về miền Tây đó là cao tốc Sài Gòn Trung Lương, và một tuyến cao tốc mới gần đây, nói gần đây chắc cũng gần 10 năm rồi đó, cũng mấy năm rồi đó. Thì đó là cái tuyến cao tốc Sài Gòn Long Thành Dầu Giây. Và cả hai tuyến cao tốc này, Phương đính chính lại cho các bạn rõ được cái nhiệm vụ và cái nhiệm vụ chính của hai cái tuyến cao tốc này là nó dẫn các bạn đi ra khỏi thành phố Sài Gòn một cách nhanh chóng thôi. Chứ thật chất hai tuyến cao tốc này nó không đưa các bạn đến một cái nơi, đến gọi là cái địa điểm mà những người sử dụng cao tốc muốn tới được, cái địa điểm chủ chốt. Để giải ý cho cái ý mà Phương vừa mới nói, là Phương ví dụ cái tuyến mà cao tốc Trung Lương đi, Sài Gòn Trung Lương đi, là cái tuyến cao tốc đi về miền Tây. Thì cái tuyến cao tốc này nó chỉ dẫn các bạn từ Sài Gòn đi tới thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang thôi. Nhưng mà thật chất những người miền Tây mong muốn là có một cái tuyến cao tốc nó nối thẳng từ Sài Gòn tới thành phố Cần Thơ. Từ thành phố Cần Thơ người ta để rẽ người ta đi ra các tỉnh khác, nó rất là gần và tiện. Nhưng mà cái tuyến cao tốc đó nó chỉ dừng ở ngay Mỹ Tho thôi. Và cái đường dẫn ra vô của cái tuyến cao tốc này nó cũng rất là hạn hẹp. Và theo như
Phương được biết thì cái tuyến cao tốc này nó đã hết cái thời kỳ mà thu tiền BOT rồi. Nên có thể nói là bây giờ cái tuyến cao tốc này nó chống quơ chống lóc, nó không có được cái sự gọi là quản lý một cách như thời mà nó còn thu tiền phí BOT. Nên cái hiện tượng những năm gần đây, 1-2 năm gần đây là cái mật độ mà xảy ra tai nạn ở trên cái tuyến cao tốc Sài Gòn Trung Lương này nó tăng hơn rất nhiều. Và khi mà cao tốc mà nó xảy ra cái tai nạn thì các bạn đã biết cái sự cố nó kéo theo những cái gì đó ha. Nghĩa là kẹt xe cục bộ nguyên một đoạn đường dài. Và như cái chiều ngày 29 và rạng sáng ngày 30 tháng 4 vừa rồi là tuyến đường cao tốc Sài Gòn Trung Lương này đã kẹt xe dài gần 10 cây số. Không nhúc nhích cục cựa gì hết. Người ta đi chỉ có mấy chục cây, trăm mấy cây thôi mà người ta tốn gần mấy tiếng đồng hồ. Mấy tiếng đồng hồ cho một đoạn đường để về nhà thôi các bạn. Như Phương đã nói, ở dưới miền Tây thì nó không có khái niệm gì là du lịch hay đi chơi đi về chơi bời gì hết á. Ở đây chỉ là đi về gia đình thôi. Và những người đang làm việc, sống và làm việc ở Sài Gòn muốn về gia đình để nghỉ ngơi trong 4 ngày lễ đó thôi á. Mà cái sự kẹt xe nó kéo dài khủng khiếp. Coi trên những cái clip mà mình có cảm giác là cái độ mà cái sự mệt mỏi luôn á. Đó là phần về miền Tây. Đoạn cao tốc cần đi đến Cần Thơ nhưng chỉ dẫn tới Mỹ Tho thôi. Đó. Rồi sau khi thoát ra cao tốc thì các bạn vẫn phải đi theo đường quốc lộ 1. Mà như hồi nãy Phương đã nói, cái hướng mà quốc lộ 1 về miền Tây là cái tình trạng xuống cấp nó đang càng ngày càng, nó đã xuống cấp rất nhiều rồi, nhưng mà chưa có một cái sự gọi là nâng cấp hay là sửa chữa để sửa chữa làm mới nó được. Đó, thì đó cũng là góp phần trong một phần nguyên nhân cho cái việc mà kẹt xe cho 2 ngày vừa qua, ngày 29 và ngày 30 tháng 4. Rồi, kế tiếp trở lại cái vấn đề cái tuyến cao tốc còn lại. Cái tuyến cao tốc còn lại là cái tuyến cao tốc Sài Gòn Long Thành Dầu Giây. Là tuyến cao tốc này là nó nằm ở cửa ngõ đi hướng xe hướng về phía đông. Thì ở cái tuyến cao tốc này Phương thấy nó cũng có ngặt nghèo, một giống như là nó cái cơ chế lúc mà làm ra người ta chưa tính hết hay sao á. Thì cái đoạn cao tốc này nó có 2 lối ra. Một lối ra ở Long Thành cho người ta có nhu cầu đi Vũng Tàu. Và cái lối ra thứ hai là cái lối ra chỗ Dầu Giây, cho người ta muốn đi Đà Lạt, cho người ta muốn đi Phan Thiết, cho người ta muốn đi Long Khánh. Mà chính xác hơn, cái đoạn mà đầu ra Dầu Giây là nó ra ngay thị xã Long Khánh luôn. Nên ai muốn đi Long Khánh thì đúng là cái đoạn cao tốc này đúng là mơ. Một là ra tới về là từ nhà vô Sài Gòn liền. Còn phần còn lại là để đi được Đà Lạt hay là đi được Phan Thiết thì rất là còn xa. Nói chung cái đoạn dẫn cao tốc Long Thành Dầu Giây nó chỉ dẫn cho xe cho ra khỏi cửa ngõ Sài Gòn một cách nhanh chóng như cái đoạn cao tốc Sài Gòn Trung Lương thôi các bạn. Nó vẫn không đưa người ta tới những cái điểm người ta cần đến. Người ta muốn đi Vũng Tàu nó dẫn các bạn ra Long Thành. Rồi từ Long Thành các bạn sẽ nhập vô đường quốc lộ 51 để tiến ra Vũng Tàu. Mà như các bạn biết chứ, cũng trong những năm gần đây cái đoạn mà quốc lộ 51 Phương cũng cảm thấy nó đã quá tải rồi. Vì sao? Như các bạn biết á, là cái đoạn mà quốc lộ 51 dọc theo nó là khu công nghiệp với lại cảng. Mật độ xe container bây giờ đang rất dày. Và cái đoạn đường dẫn mà từ cao tốc đi ra cái chỗ mà BOT, cái chỗ mà các bạn đóng phí để đi ra cao tốc để nhập làn quốc lộ 51 thì nó chỉ làm có một cái đoạn ngắn thôi. Nên khi mà một cái lượng xe quá đông mà để vô đi ra cái cửa đóng phí BOT đó mà nó làm chậm á là kẹt xe. Mà kẹt xe thì sẽ kẹt từ ở trong cao tốc, nó chặn luôn cái lối người ta muốn đi ra, cái lối người ta muốn đi ra cái lối người ta muốn đi ra Dầu Giây. Có nghĩa là đường cao tốc đang thẳng, giờ nó phải quẹo phải, nó phải quẹo chẻ ra đây để ra Long Thành. Nhưng mà cái chỗ BOT thu phí của Long Thành nó làm việc chậm thì xe cái xếp hàng dần, xe dừng xe xong xe chặn bắt ngang cái đường hướng cao tốc cho ai muốn đi thẳng ra Dầu Giây luôn. Và đó cũng chính là cái nguyên nhân gây nên kẹt xe trên cao tốc.
vô sử dụng cao tốc, đóng phí để sử dụng cao tốc để xe chạy nhanh hơn, nhưng ai ngờ làm chậm hơn. Rồi, đó là cái tuyến mà người ta muốn đi Vũng Tàu. Ở cái tuyến thứ hai, thì nó có 2 chiều hướng. Người ta sẽ đi ra cái cửa ngõ, người ta sẽ đi ra cái lối ra Dầu Giây. Thì ở Dầu Giây nó có 2 hướng. Một, như Phương đã nói, các bạn sẽ băng qua bên quốc lộ 1 để các bạn đi tiến nhập làng quốc lộ 20 để các bạn đi Đà Lạt. Đó. Và các bạn có thể ôm phải nhập làng với quốc lộ 1 để các bạn đi về Phan Thiết. Thì như Phương đã nói, cả một cái thành phố lớn, mật độ dân số gần 10 triệu dân. Tuy nhiên, tuyến quốc lộ 1, mạch xương sống của mạch xương sống của nước á, của nước Việt Nam mình á, thì ở cái đoạn mà từ phía Trung Nam mình á, thì nó đã có vẻ như đã xuống cấp rồi. Nó đã không có chịu đủ với cái lượng xe, nó không chịu đủ với cái lưu lượng xe ngày càng đông. Thì ở Sài Gòn nó chỉ có 2 tuyến cao tốc. 2 tuyến cao tốc này nó chỉ dẫn cho những cái xe này đi ra khỏi thành phố nhanh thôi. Ngoài ra nó không dẫn tới những cái vị trí chủ chốt mà người ta cần. Bây giờ đi Đà Lạt mà đi máy bay cũng không được nữa các bạn. Máy bay nó đâu có phải bay liên tục hết chuyến này cái tới chuyến khác, tới này chuyến khác. Trong ngày nó bay được, có cố định được bao nhiêu chuyến nữa. Mà một chuyến nó cũng chở được đâu nhiêu người đâu. Mà chi phí lại rất là cao. Chi phí rất là cao, không hề rẻ. Đó. Phương đang nói ở cái vấn đề là cái mật độ dân số của thành phố nó quá lớn. Và nhưng mà cái cơ sở hạ tầng giao thông để phục vụ cho cái thành phố này thì nó lại quá bé. Càng ngày nó càng bé đi. Và chỉ duy nhất có 2 tuyến cao tốc để hỗ trợ cho người dân ra vô cửa ngõ thành phố một cách nhanh chóng thôi. Không, 2 cái tuyến cao tốc này là không đáp ứng đi tới những cái nơi mà người dân cần mong muốn tới. Chính vì thế khi mà trong những ngày lễ mà một lượng lớn xe sử dụng 2 cái tuyến cao tốc này thì cái chuyện mà kẹt đó là chuyện tất yếu. Tuy nhiên là như các bạn biết là cái ngày lễ, cái kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 này nó đã có lịch từ hồi đầu năm rồi. Thậm chí là như giờ các bạn có thể search Google, các bạn đã biết được là thông tin nghỉ lễ cho ngày lễ 2 tháng 9 sắp tới rồi. Ngày lễ 2 tháng 9 sắp tới cũng nghỉ 4 ngày luôn. Vậy thì ở các ban ngành về phía bên giao thông, người ta đã nắm được cái lộ trình của những cái ngày lễ sắp tới là nó sẽ có hiện tượng như gì để có đủ thời gian và chuẩn bị rồi. Chứ không phải để cái hiện tượng mà kẹt xe nó xảy ra đến một mức lớn đến như vậy. Tại vì nói kẹt xe không phải là về cái hiện tượng kẹt xe không phải là chỉ người lái xe ngồi trên chiếc xe đó đâu bạn, mà nó kéo theo nhiều rất là hệ lụy. Nó cho chúng ta thấy được những cái nó cho chúng ta thấy được những cái việc mà chúng ta cần phải làm và cần phải thay đổi. Các bạn biết là trong những nước tiên tiến ở các nước tiên tiến thế giới, tại sao những nơi hoang mạc hoang vu, những nơi mà cái số lượng người dân ở rất ít nhưng mà người ta vẫn phải làm cái cơ sở hạ tầng, những cái tuyến đường giao thông vận tải nó xuyên suốt tới những cái nơi đó và đi qua những cái nơi đó. Các bạn có xem rất là nhiều clip, có nhiều clip như bên Mỹ nó làm rất là nhiều cái tuyến đường cao tốc, thậm chí đi qua những cái thị trấn, những cái nơi khỉ ho cò gái luôn, nhưng mà nó vẫn phải làm. Đó là câu hỏi tại sao mà Phương dành cho các bạn, mà chúng ta nhìn nhận từ cái sự việc mà kẹt xe trong nước của mình. Tại vì khi mà một cái tuyến đường giao thông vận tải nó thông suốt, nó liên suốt với nhau, nó thuận lợi cho người ta tham gia giao thông, nó kéo theo rất là nhiều ở cái nơi đó, ở cái địa phương, ở cái địa bàn đó. Đó. Trở lại cái vấn đề mà kẹt xe ở Đà Lạt, ở chân đèo Bảo Lộc. Thì sau khi các bạn thoát ra cái đoạn đường cao tốc Long Thành Dầu Giây, ở cái lối ra Dầu Giây,
các bạn băng qua quốc lộ 1 và tiến vào quốc lộ 20 để các bạn bắt đầu đi lên Đà Lạt. Thì ở cái tuyến đường quốc lộ 20 nó thuộc địa bàn của hai tỉnh, tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng. Thực chất là các cơ quan lãnh đạo có thể nắm được cái lưu lượng xe của cái ngày hôm đó luôn á các bạn. Nó rất là đơn giản, tại vì trước đó số lượng khách mà đặt phòng ở khách sạn nó đã cháy phòng rồi. Một cái lượng rất là lớn, là công an tỉnh Lâm Đồng họ đã biết được rồi. Họ đã biết được là nguồn khách sẽ đi lên. Và công an tỉnh Lâm Đồng biết thì chắc chắn công an của tỉnh Đồng Nai cũng phải biết. Tại vì tuyến đường này nó đi ngang qua tỉnh Đồng Nai và xong nó mới tới tỉnh Lâm Đồng. Thì chúng ta phải có một cái biện pháp cũng như một kế hoạch để người ta dẫn giải cho ngay chỗ cái khúc đường đèo Bảo Lộc. Như Phương đã làm rất là nhiều clip về đèo Bảo Lộc thì các bạn có thể xem clip, các bạn hình dung được cái đoạn đèo nó rất là bình thường, nó không có cái gì hết á. Vấn đề khi mà xe đông thì nó chạy chậm thôi, nhưng mà thà nó chạy chậm chứ chúng ta đừng làm nó dừng. Thì cái đoạn đèo Bảo Lộc này các bạn nghĩ đi, nó chỉ có 10 cây số. Nếu mà có 3 chốt chặn ngay chân đèo, ngay giữa đèo và ngay đầu đèo, để chúng ta làm cho cái tuyến huyết mạch này nó lưu thông liên tục với nhau thì xe đâu có nghẹt. Mà cái tuyến đường quốc lộ 20 là cái tuyến đường đẹp nha các bạn. Phương đi đường nó rất nhiều nên Phương biết là cái tuyến đường đẹp, cái tuyến đường không xấu gì hết á. Khi mà các bạn vừa tiến vào Maragui là đường rất đẹp, đường rộng đẹp đó. Thì lên đèo thì cái độ dốc đường đèo quanh co nó kéo dài 10 cây số nên tốc độ các bạn đi giảm chậm. Ở đây là Phương không nói về những cái việc mà các bác tài lấn lên rồi chạy ẩu, vượt ẩu, thậm chí đã kẹt xe như vậy rồi mà còn cho xe chạy ra bên kia nó chặn chiều xuống của người ta, hỏi sao không kẹt. Đó. Về đường xá thì chúng ta đang nằm ở cái ngưỡng là cơ sở hạ tầng nó đang còn rất là thấp. Ở trong tương lai thì nó không biết gì, nhưng mà khi nào mà các bạn đọc mà các bạn thấy khánh thành hay khai trương cái tuyến đường đó thì chúng ta hãy mừng. Còn bây giờ mọi thứ đều trên giấy và chúng ta chưa biết nó sẽ về đâu. Thì bây giờ chúng ta đang sử dụng những cái gì mà chúng ta đang có, nên chúng ta phải biết được rằng khi những cái ngày đó thì chúng ta có nên quyết định để đi chơi hay đi du lịch hay không. Và nếu mà chúng ta đi thì chúng ta phải lựa cái khung giờ như thế nào, hoặc chúng ta phải lựa cái tuyến đường như thế nào. Rất là nhiều thứ. Nói chung là tham gia giao thông ở Việt Nam giống như một canh bạc ấy, hên và xui. Thì đó là cái mà Phương nói về cái tuyến đường mà đi Đà Lạt. Thì rất mong các bạn khi mà thi tham gia giao thông dù có kẹt cỡ nào, có mệt mỏi cỡ nào thì chúng ta vẫn phải tuân thủ. Chúng ta vẫn phải đi chúng ta vẫn phải đi đúng. Quan trọng là chúng ta đi đúng và chúng ta phải bình tĩnh. Chứ nhiều người rất là nôn chạy lên, thử hỏi nguyên một đoạn xe xếp hàng dài, tự nhiên có ông nào tự dưới chạy lên tới lấn lên qua bên kia, chạy lên tới đỉnh thấy kẹt cái lấn chặt vô của người ta. Đó là một cái thói quen xấu mà rất là đặc trưng của tài xế Việt mình. Đi đâu cũng thấy cái cảnh đó, đi đâu cũng thấy cái kiểu khôn lỗi đó. Mà trong khi chỉ cần xếp hàng bình tĩnh, từ từ rồi sẽ qua. Tại vì càng nhoi lên phía trên thì lại càng kẹt. Lỡ xe ở phía trước, xe ở phía trên sổ xuống không có đường cho nó đi là kẹt cục bộ ngay đó. Kẹt lại từng nhóm tiếp. Và theo như Phương xem thì từ chiều ngày hôm qua là khách ở Đà Lạt bắt đầu đổ về lại Sài Gòn rồi. Và có nhiều anh em quay clip thì đường thoáng trống. Không biết thì ngày hôm nay sẽ như thế nào. Chắc cũng có thể là kẹt, nhưng mà Phương nghĩ nó kẹt nhẹ hơn cái lúc mà anh em đi. Thì trở lại với cái tuyến đường quốc lộ 20, cái tuyến đường mà từ Sài Gòn đi Bảo Lộc, đi Đà Lạt, thì anh em nên nhớ là có một cái tuyến đường nó cũng khá là đẹp, khá là trống. Tuy nhiên nó dài hơn một chút xíu thôi. Đó là cái tuyến đường đèo Tà Bao đó. Từ ngay chỗ anh em ra chỗ Dầu Dây, anh em ôm phải nhập làn vô quốc lộ 1
thì anh em chạy một chút xíu nữa thì anh em sẽ đi vô thị xã Long Khánh. Từ ngay đó sẽ có đường dẫn cho anh em đi ra hướng đèo Tà Bao. Đèo Tà Bao anh em chạy sẽ gặp đường quốc lộ 55 và quốc lộ 55 sẽ ra gặp đường quốc lộ 20. Nó pass qua được đèo Bảo Lộc và thành phố Bảo Lộc luôn các bạn. Và cái tuyến đường này khá là ok. Phương đã đi rất là nhiều lần, tại vì Phương hay đi Đức Mẹ Tà Bao á, khá là ok. Không xấu lắm, đường đèo đẹp, nhưng mà cái đường đoạn dẫn mà để quốc lộ 55 mà dẫn vô tới quốc lộ 20 á thì nó hơi xấu thôi. Chắc có thể bây giờ nó đã khắc phục rồi. Thì cái tuyến đường này á Phương thấy rất là tiện, cũng không xa lắm đâu các bạn. Tại vì cái đường mà từ thị xã Long Khánh các bạn đi vô Đức Mẹ Tà Bao, hướng đường đó nó lại trống ha, rộng trống, nên đi rất là thoải mái, không có gì mà không phải lo. Còn một tuyến đường nữa đó, tuyến đường Tà Bứa, nhưng mà đèo Tà Bứa, mà cái đèo Tà Bứa cái mặt bằng đường của nó hẹp quá, không đẹp bằng Tà Bao. Phương khuyên anh em đi Tà Bao. Nếu mà cái lộ trình trong tương lai anh em có muốn mà đi Đà Lạt á, mà thấy tình hình đèo Bảo Lộc bất ổn thì cứ đi đèo Tà Bao ha, hoàn toàn ok. Phương thấy là rất là nhiều bác tài livestream trong cái lúc mà kẹt xe Bảo Lộc á, thì nhiều bác tài lâu năm, tài xế mấy chục năm, nhưng mà cũng không nghĩ tới cái lộ trình của cái tuyến đường tránh như vậy. Tại vì thực chất thì nó kẹt ngay chỗ cái chân đèo Bảo Lộc thôi, nên nếu mà có tìm cách mà thoát qua được qua đèo Bảo Lộc là ok. Rồi đó là những cái tuyến đường, những cái sự kiện, những cái nơi mà kẹt xe mà trong 2 ngày vừa qua. Quên nữa, cái đoạn mà quốc lộ 1 ra Phan Thiết á, cũng có một số anh em xe clip cũng kẹt xe. Tại vì cái tuyến đường đó nó đã có camera ghi hình phạt nguội rồi, nên anh em không có phóng nhanh bạc ẩu được. Có người chạy thì đúng, có người chạy thì chậm quá, nên nó cũng phần nào nó làm cho cái lưu thông nó cũng không được đồng đều cho mấy ha. Cũng có nhiều bất cập thì ha anh em. Thì cái tuyến đường mà để đi Phan Thiết á, thì anh em có thể đi đường ven biển, không nhất thiết phải đi đường quốc lộ 1. Đi đường ven biển thì anh em cứ tà đi ôm biển đẹp đó. Và đó chính là những cái mà Phương muốn chia sẻ, cũng như gợi ý anh em một số thứ ở nơi mà anh em đang ở. Anh em phải biết là Sài Gòn mình nó chỉ có 2 tuyến cao tốc, mà 2 tuyến cao tốc này nó chỉ dẫn cho mình đi ra thôi, dẫn cho mình vô lẹ thôi, chứ nó cũng không thể đưa anh em mình tới những cái nơi mà anh em thật sự mong muốn. Ví dụ như anh em nghĩ đi, nếu mà chúng ta có một cái tuyến đường cao tốc về miền Tây, đâm thẳng một phát tới thành phố Cần Thơ, rồi tuyệt vời biết cỡ nào. Rồi từ Cần Thơ anh em muốn đi đâu anh em đi ha. Còn cao tốc mà dầu dây, cao tốc Long Thành dầu dây, thì dầu dây nó làm thêm một tuyến về Đà Lạt nữa. Thử nghĩ 300 cây số từ Sài Gòn về Đà Lạt, mà nếu mà có cao tốc xuyên suốt mà với tốc độ mà cho anh em 100 cây số giờ, thì từ 7 tiếng chắc Phương nghĩ nó rút xuống còn 3 tiếng nữa. Chắc lúc đó ngày nào ai cũng chịu đi Đà Lạt hết. Còn thành phố Vũng Tàu mà thật sự là một tuyến cao tốc thẳng direct từ ngay chỗ Sài Gòn mà ra Vũng Tàu 150 cây số, cho tốc độ chạy 90 thôi, 100 thôi, không cần tới 120 nữa. Trời ơi, chắc thành phố Vũng Tàu nó trở thành thành phố du lịch biển hơi bị mạnh luôn. Thì đó là những cái mà ước mơ của những người ở Sài Gòn. Đó, song song đó thì Phương làm cái clip này cũng mong là anh em lắng nghe, hãy nói chung là có một cái sự kiến thức để biết là cái khu mình sống nó như vậy, nên vì sao mà nó kẹt xe như vậy đó. Để cũng như sắp tới, như hồi nãy Phương đã nói là sắp tới là cái ngày lễ 2 tháng 9 á, là nó sẽ có cái lịch nghỉ tiếp tục là 4 ngày, có cái lịch nghỉ tiếp tục là 4 ngày. Thì để qua những cái clip này anh em biết và lựa chọn cho mình một cái lịch trình cũng như cái kế hoạch mà nghỉ ngơi nó như thế nào cho nó hợp lý, để tránh những cái trường hợp mà mình bị nằm ngoài đường do kẹt xe, nó gây nên những cái mà phải nói là thiệt hại cũng hơi thực sự là đáng kể.
vừa mất thời gian, tiền bạc, tiền của và sức lực của mình ha. Rồi clip tới đây là hết rồi. Sớm gặp lại anh em ở những cái sự kiện nóng hổi tiếp của xã hội. Còn bây giờ xin chào.